Vậy em biết tin gì chưa? YouTuber Kensel Mobile ngoài làm YouTube ra còn bán cả quần áo bóng đá. Nhưng em thấy trên màn ảnh đây là shop của mình. Ngoài ra mình còn gắn link shop ở phần mô tả của kênh cũng như là mô tả của video. Nếu anh em nào yêu quý mình thì hãy ủng hộ cho mình nhá. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em xem clip thật vui vẻ. Hello, xin chào anh em. Như ở phần trước thì chúng ta đã đi được nửa mùa giải của Division 2 và bây giờ sẽ là phần 10, chúng ta sẽ bước vào vòng thi đấu thứ 9 của giải đấu. Hiện tại đội tôi đang có 24 điểm sau 8 vòng. Xếp đầu bảng đấu bỏ xa đội xếp thứ hai là Galaxy tới 6 điểm. Đây là một khoảng cách vô cùng an toàn để chúng ta hướng tới ngôi vương. Và tôi đang rất phấn khích để tiến vào trận đấu tiếp theo. Tại vòng thi đấu thứ 9, đội tôi sẽ gặp Torino, đội đang xếp thứ 5 trên bảng xếp hạng. Đây là một đối thủ đáng gờm và tôi sẽ cần phải cẩn thận, không được chủ quan khinh địch. Chính vì vậy tôi tung ra đội hình với nhiều con bà chủ chốt như Guemdes, Moutinho hay là De Jong. Tôi nghĩ với đội hình này thì đủ sức đánh bại đội bạn. Vì vậy vẫn như cũ tôi yêu cầu các cầu thủ tấn công ngay từ đầu để tạo lợi thế giúp cho thế trận phía sau dễ đá hơn. Và trận đấu bắt đầu. Ngay phút thứ 6 đội tôi đã có cơ hội đầu tiên nhờ pha sút xa của Silver nhưng bóng lại đi đúng vào vị trí thủ môn đội bạn. Cơ hội bị trôi qua rất đáng tiếc. Tiếp tục tới phút thứ 9 của trận đấu, người đang cầm bóng là Guemdes. Anh ta chọc ghe xuống cho Silva nhưng một pha đỡ bóng rất dài của cầu thủ này đã giúp cho thủ môn đội bạn làm chủ được tình hình. Sau đó pha bóng vẫn còn, bóng tiếp tục được luân chuyển xuống đáy biên cho Guedes. Lần này anh ta sút luôn và đây là một quyết định rất bất ngờ khiến thủ môn đội bạn không thể khép góc kịp. Bóng đã găm thẳng vào lưới, tỷ số là 1-0 cho đội tuyển Bồ Đào Nha. Sức tấn công của tôi vẫn diễn ra và còn thuận lợi hơn khi hậu vệ đội bạn có pha phạm lỗi từ phía sau rất nguy hiểm. Qua đó lĩnh ngay một thẻ đỏ trực tiếp giúp đội tôi có quả đá phạt ngay trước khung thành. Và người thực hiện là De Jong, anh ta lấy đà và tung ra cú sút quyết đoán. Bóng xoay khiến thủ môn đội bạn bó tay, tỷ số được nâng lên là 2-0 cho đội tôi. Sau đó đội bạn cũng đã tấn công ngược trở lại và ngay pha tấn công đầu tiên họ đã có bàn thắng nhờ cú đánh đầu của Emad ở phút thứ 30. Khá là bất ngờ đó khi họ chỉ còn chơi với 10 người trên sân mà vẫn nỗ lực để tấn công. Sau khi bị đội bạn dội cho một gáo nước lạnh thì đội tôi đã lấy lại tinh thần và ép sân ngay trở lại. Liên tục là những pha bắn phá về khung thành đội bạn nhưng bàn thắng thì vẫn chưa tới do các cú sút vẫn đang quá hiền. Tấn công nhiều mà không ghi được bàn là một tội ác khi giờ đội bạn phản công ngược trở lại. May vào cú đánh đầu đi trượt khung thành trong gang tấc chứ không thì khéo bị gỡ hai đều mất rồi. Pha này hậu vệ đội bạn chơi bất cần và để mất bóng giúp cho tiền đạo đội tôi dong bóng một mạch về phía khung thành và tung ra cú sút nhưng bóng lại đi trúng cột dọc bay ra. Sau đó hậu vệ đội bạn phá ra, đội tôi được hưởng của phạt góc. Nhưng cú đánh đầu vẫn là quá gà, bàn thắng thứ 3 vẫn chưa tới với đội tôi. Sang đến hiệp 2, tại phút thứ 58 De Jong có pha chuyền vào Silva bật cao lên đánh đầu nhưng tiếp tục là một pha đánh đầu bóng không đi trúng đích. Trời ơi, này các tiền đạo bị làm sao thế này, dứt điểm chán kinh. Và hiện tại bây giờ đang là phút thứ 69, một mình Silva dẫn bóng về phía khung thành đội bạn. Trong tư thế đối mặt với thủ môn thì không có sai lầm nào xảy ra nữa. Tỷ số được nâng lên là 3-1 sau pha dứt điểm rất quyết đoán. Kết thúc trận đấu tỷ số là 4-1. Đội tôi ghi thêm được một bàn thắng nữa và người xuất sắc nhất trận chính là De Jong. Tuy không phải cầu thủ Bồ Đào Nha nhưng anh ấy đã cống hiến hết sức cho đội tuyển Bồ nên cũng đáng được tôn vinh. Và như vậy đội tôi nối dài chuỗi bất bại lên thành con số 9 với 27 điểm. Galaxy vẫn bám đuổi phía sau gắt gao với 6 điểm. Nhưng với phong độ hiện tại bây giờ thì rất khó để đội tôi tuột mất chức vô địch. Trong trận đấu tiếp theo đội tôi sẽ gặp Lisbon tại vòng knock-out cúp C1. Đây là một đối thủ khá yếu nhưng tôi để vẫn tung ra đội hình mạnh nhất để chắc thắng. Bởi vì bây giờ bước vào vòng đấu loại trực tiếp, một sai lầm nhỏ cũng sẽ phải trả giá. Giống như việc MU thua đội giải hạng 3 nước Anh ấy, ha. Và trận đấu bắt đầu, đội tôi tiếp tục tấn công ngay từ đầu trận và bàn thắng thứ nhất cũng đã đến rất nhanh sau một pha chồng biên và căng ngang vào. Người dứt điểm ghi bàn là Ramos, quá nhanh và quá nguy hiểm. Tiếp tục gia tăng sức ép và rồi tưởng chừng như bàn thắng thứ hai đã tới sau pha đánh gót của Morata. Nhưng không, cú đánh gót đã đi quá lệch so với khung thành khá nhiều. Và tiếp tục tới phút thứ 20 lại là Morata, lần này thì không có sai lầm nào xảy ra, tỷ số là 2-0 cho đội tôi. Quá tuyệt vời luôn. Tiếp tục sau đó khoảng tầm 6 phút sau thì bất ngờ tỷ số là 3-0 nhờ một pha xử lý đẳng cấp của Ramosi. Trận đấu diễn ra rất dễ dàng nên tôi tua đến cuối. Kết quả chung cuộc là 5-0. Ramos được đánh giá 10 điểm với 2 bàn thắng và 2 kiến tạo. Đúng là siêu tiền đạo của PSG có khắc đá đỉnh vãi cả Chubin. Như vậy đội tôi đã tiến vào vòng 16 đội tại cúp C1 gặp Las Palmas. Đội này cũng không có gì đáng ngại cả. Có vẻ con đường C1 của tôi đang rất dễ đi khi chưa gặp phải đối thủ nào quá mạnh ngoại trừ Inter Milan ở vòng bảng. Còn bây giờ tôi sẽ quay lại giải đấu Division 2, tại đó tôi sẽ gặp DC. Nhìn qua đội hình thì đội bạn không có gì nguy hiểm cả nên tôi rất tự tin với chiến thắng thứ 10 của mình tại giải đấu này. Mà cũng không muốn có sai sót xảy ra nên tôi tung ra đội hình mạnh nhất của mình. Gần như giữ nguyên đội hình mà tôi đã đá với Lisbon ở trận C1 trước.
Đội tôi sẽ là đội giao bóng trước trong hiệp 1 này và cũng là đội có pha tấn công nguy hiểm đầu tiên. Hậu vệ của bạn rất bất cẩn để mất bóng, qua đó giúp cho Zambo cướp được bóng và dông thẳng về khung thành và nhẹ nhàng sâu kim thủ môn đội ban. Mở tỷ số 1-0 cho Bồ Đào Nha ở ngay phút thứ 5 của trận đấu. Khá là bất ngờ khi bàn thắng đến từ rất sớm giúp cho thấy trận diễn ra dễ hơn rất nhiều. Đúng là như vậy khi ngay sau đó phút thứ 17 đội tôi tiếp tục tấn công. Và tưởng như trong tình huống này bàn thắng thứ hai đến là 100% nhưng không hiểu sao Ramos có thể sút ra ngoài được, khiến cho cơ hội trôi đi rất đáng tiếc. Pha này khéo cho người không biết đá bóng cũng sút được vào lưới ấy chứ nói gì đến một siêu tiền đạo như Ramos. Chán không buồn nói nữa luôn ấy. Phút thứ 23 người đang có bóng đó là Moutinho. Tuy tuổi đã cao nhưng những pha xử lý của tiền vệ này vẫn rất là mượt và rồi anh ta lạnh lùng tung ra cú sút vào góc xa không thành đến thủ môn đội bạn bó tay. Tỷ số là 2-0 cho Bồ Đào Nha. 10 phút sau đó người đang có bóng là Zambo. Anh ta chuyền vào cho Mozart rất nhanh, chân Mozart tung ra cú sút chéo góc nhưng bóng đã đi không chính xác. Tỷ số vẫn là 2-0 cho đội tôi. Phút thứ 42 hậu vệ đội bạn đã có một pha sai lầm giúp cho Mozart và Zamosi rất thoáng trong những pha phối hợp của mình. Và rồi được kết thúc bằng cú sút quyết đoán của Zamosi, tỷ số là 3-0. Như vậy khi kết thúc trận đấu tỷ số chung cuộc là 4-1 nghiêng về đội tôi. Một chiến thắng áp đảo nữa tại giải Division 2. Qua đó đội tôi có 30 điểm sau 10 vòng đấu, gần như nắm chắc chức vô địch trong tay. Sau khi kết thúc trận tôi đã ra thị trường chuyển nhượng và thấy Chinicao của Bồ Đào Nha đang đá vị trí tiền đạo cánh phải chỉ số 79. Một con hàng khá ngon nên tôi sẽ mua về luôn. Trông cái áo khứa này đang mặc giống cái áo trong phim Squid Game thế nhỉ? Không biết có anh em nào xem phim đấy chưa chứ tôi xem hết cả 3 phần rồi hay vãi chưởng. Và ở trận đấu tiếp theo đội tôi sẽ gặp Villarreal ở tứ kết giải siêu cúp quốc gia. Đây là một đối thủ rất đáng gờm đến từ giải La Liga. Chính vì vậy không thể nào có thái độ khinh địch được. Nên để dành sự tôn trọng cho họ, ngoài những trường hợp bị chấn thương thì tôi cũng tung ra đội hình mạnh nhất của mình để có thể giành chiến thắng trong trận này. Trận đấu bắt đầu, ngay phút thứ 5 đội bạn đã đe dọa đội tôi bằng một pha tấn công rất nguy hiểm. Nhưng mà Bali đã không thể đánh bại được thủ môn của tôi. Sau đó là câu trả lời của đội tôi khi phút thứ 12 Jota cầm bóng và chuyền vào cho Chinicao. Trong tư thế đối mặt với thủ môn không có sai lầm nào diễn ra và tiền đạo này đã tung ra cú sút đánh bại thủ môn đội họ. Tỷ số được mở 1-0 cho đội tôi. Tới giữa hiệp 1 lại là Jota và Chinicao. Hai cầu thủ này phối hợp với nhau rất ăn ý. Lần này thì là Chinicao kiến tạo cho Jota dứt điểm ghi bàn. Tỷ số là 2-0 cho Bồ Đào Nha. Tới những giây phút cuối cùng của hiệp 1 đội tôi vẫn miệt mài tấn công. Lại là Chinicao đang cầm bóng. Anh ta tung ra cú dứt điểm luôn nhưng lần này đã bị thủ môn đội họ cản lại. Sang hiệp 2 đội tôi chưa dừng lại sức ép. Đây là một cú sút rất nguy hiểm của Chinicao. Tiếc là bóng đã chạm cột dọc và bay ra ngoài. Tiếp tục gia tăng sức ép. Và phút thứ 68 tỷ số là 3-0. Lần này người dứt điểm ghi bàn là tiền vệ Handel. Có vẻ như đội bạn đã xuống tinh thần khi ngay sau pha giao bóng đó họ đã để cho đội tôi nhanh chóng cướp lại bóng và thực hiện một pha tấn công. Không có gì bất ngờ khi bàn thắng thứ tư đến như một điều tất ngẫu dĩ nhiên. Lần này người ghi bàn là anh Jota và kết thúc trận đấu tỷ số là 5-0. Quá là cách biệt và hủy diệt đến từ vị trí của đội tuyển Bồ Đào Nha. Như vậy đội tôi đã tiến vào bán kết quả siêu cúp quốc gia. Đối thủ trong trận bán kết đó chính là Lan, một câu lạc bộ rất có tiếng tại giải đấu nước Pháp. Quay lại với giải Division 2 thì đội tôi sẽ gặp Gloucester tại vòng thi đấu thứ 11. Nếu như thắng trận này đội tôi sẽ gần như chắc suất vô địch giải đấu. Và tôi cũng muốn vô địch sớm giải đấu này để tập trung cho các giải đấu khác. Không khoan nhượng tôi tung ra đội hình toàn những ngôi sao đẳng cấp của mình và mục tiêu là chiến thắng. Vì vậy đội tôi sẽ ép sân luôn. Ngay phút thứ 18 đội tôi được hưởng của đá phạt. Người chuyền bóng vào đó là Hota bên trong Bahia bật cao đánh đầu chéo góc. Thủ môn đội bạn bó tay, tỷ số là 1-0 cho Bồ Đào Nha. Tới phút thứ 36 quét ta dòng bóng xuống cuối sân rồi chuyển vào. Bên trong Silver bật cao đánh đầu nhưng không thể thắng được thủ môn đội bạn. Tới những giây phút cuối cùng của hiệp 1 lại là Silver đang cầm bóng. Anh ta đã bị phạm lỗi ngay trước vòng cấm. Chỉ cần một xíu nữa thôi là có của pen rồi. Nhưng tiếc quá đó chỉ là của phạt. Hota anh đang đứng trước bóng. Ta có vẻ định nhắm vào góc thủ môn đang đứng. Nhưng cú sút đã không thể qua được hàng rào và liên tục là những cú dứt điểm sau đó. Nhưng cuối cùng bóng lại trở lại tay của thủ môn đội bạn. Qua tới hiệp 2 ở phút thứ 68 một pha chọc khe đẳng cấp xuống cho Guedes. Ôi giời ơi, sút kiểu gì thế này? Sao có thể sút ra ngoài chệch đến hàng chục mét như vậy? Nhưng không sao, tới phút thứ 63 anh ta đã tự sửa sai bằng một tình huống dứt điểm lạnh lùng đánh bại thủ môn đội bạn, tỷ số là 2-0. Tới phút thứ 68 đội bạn có một tình huống phản công nguy hiểm. May quá không vào. Cảm ơn cột dọc đã cứu bọn tôi pha này. Tôi không nghĩ rằng pha đó đội bạn có thể tạo được ra một cơ hội nguy hiểm. Sau đó họ liên tục ép sân, nào thì phạt góc ở phút thứ 74 nhưng không sao, hàng hậu vệ và thủ môn đã chơi rất tốt để hóa giải.
Đây là của phạt góc phút 76 nhưng không có gì nguy hiểm cả. Tấn công nhiều mà không ghi được bàn thì đội tôi xin nhé, hi hi. Trời ơi, sao pha này dễ như vậy mà Morata lại bấm bóng ra ngoài được nhỉ? Mãi cho tới phút thứ 86 tỷ số mới được nâng lên là 3-0 khi Jota và Guedes phối hợp với nhau vô cùng ăn ý. Và kết thúc trận đấu tỷ số chung cuộc được giữ nguyên là 3-0 nghiêng về đội tôi. Sau khi giành chiến thắng trước đội xếp thứ hai là GLOC, chúng ta sẽ có một cái nhìn khách quan về bảng đấu như sau. Bây giờ tôi đang bỏ xa đội xếp thứ hai tới 12 điểm mà còn 4 vòng thi đấu nữa thôi. Như vậy ở trong 4 vòng đấu này tôi chỉ cần giành 1 điểm là chắc chắn giành chức vô địch. Đó là trên lý thuyết, còn thực tế mọi người có thể nhìn khoảng cách là 12 điểm với hiệu số đang chênh lệch là 40 thì ta có thể khẳng định chắc chắn đội tôi đã vô địch rồi. Không cần biết 4 trận còn lại đội tôi có kiếm được điểm nào không. Như vậy bây giờ tôi sẽ chỉ tập trung vào 2 giải đấu còn lại, đó là C1 và siêu cúp quốc gia. Bây giờ tôi sẽ tiến vào vòng 16 đội của cúp C1 gặp Plasma. Tôi sẽ cho những cầu thủ bị đới thể lực ra sân nghỉ ngơi, sau đó tung vào những con hàng đang còn rất sung cũng như là có phẩm chất tốt để chinh chiến ở trận này. Tuy đội hình ra sân chưa phải mạnh nhất nhưng bọn tôi vẫn ép sân ngay từ đầu. Và phút thứ 28 tỷ số đã là 1-0 nhờ pha phối hợp đẳng cấp giữa Jota và Chilicao. Đội bạn có vẻ rất yếu khi họ chưa có một pha phản kháng nào đáng kể từ đầu hiệp cả. Của này nếu như Chilicao chạm được đầu vào thì có lẽ tỷ số đã là 2-0. Nhưng không phải buồn quá lâu khi vào những giây phút cuối cùng của hiệp 1 Chilicao đã có một pha đột phá và tung ra cú dứt điểm lạnh lùng để nâng tỷ số lên 2-0 cho Bồ Đào Nha. Với kết quả này thì hiệp 2 đội tôi sẽ dễ chơi hơn rất là nhiều. Sang tới hiệp 2 ở phút thứ 55 lại là Chilicao, nhưng lần này anh ấy đã không thể đánh bại được thủ môn đội bạn. Ngay sau pha bóng đó, hậu vệ đội bạn đã có một pha xử lý rất nóng ngóng và để cho tiền đạo đội tôi dễ dàng ghi bàn nâng tỷ số lên 3-0. Đấy cũng là dấu chấm hết của đội bạn và kết thúc trận đấu tỷ số chung cuộc là 4-0. Như vậy đội tôi đã tiến vào tứ kết quả cúp C1 gặp Manchester City. Đây là một đối thủ rất quen mặt của tôi ở giải C1, thêm với đó là Inter Milan. Tôi gặp hai ông này không biết bao nhiêu lần rồi nhưng đều có những kết quả rất khả quan. Vì vậy lần này mục tiêu giành chiến thắng trước Man City để tiến vào bán kết C1 là điều chắc chắn phải làm được. Đó là mệnh lệnh chứ không còn là một câu nói bình thường nữa, vì bây giờ đội hình Bồ Đào Nha rất là mạnh rồi. Như thường lệ giờ rồi tôi sẽ quay lại giải đấu Division 2 để tham gia vòng đấu thứ 12 gặp Burnley. Với tôi thì đây chỉ là một trận đấu mang tính thủ tục nhưng thôi không sao, tôi vẫn sẽ đá hết mình cho anh em xem. Và ngay phút thứ 16 Silva đã vẽ lên một tuyệt phẩm bằng pha sút xa đẳng cấp. Bóng đi vào góc cao khung thành khiến thủ môn đội bạn chào thua. Tiếp tục tới phút thứ 23, Inaco dẫn bóng thẳng một mạch từ biên về phía khung thành đội bạn và tung ra cú dứt điểm. Nhưng thủ môn đội họ đã chơi rất cảnh giác để cản phá. Sau đó đội tôi vẫn tiếp tục tấn công. Người đang cầm bóng là Chilicao. Anh ta đột phá về phía khung thành và tung ra cú dứt điểm lạnh lùng nâng tỷ số lên 2-0 cho Bồ Đào Nha. Chưa kết thúc ở đó, cuối hiệp 1 đội tôi tiếp tục tấn công nhưng tiếc là Silva đã đánh đầu không thể đánh bại được thủ môn đội bạn. Cùng thời điểm đó đội bạn có một pha phản công nhanh nhưng cú sút của tiền đạo đội bạn là quá hiền để đánh bại thủ môn của đội tôi. Qua tới hiệp 2 ở phút thứ 49, Zambo có một pha đột phá vào trong và tung ra cú dứt điểm đẳng cấp ở góc hẹp để đánh bại thủ môn đội bạn. Tỷ số được nâng lên là 3-0. Như vậy tới cuối trận đội tôi ghi thêm được một bàn nữa để ấn định chiến thắng 4-0 cực dễ dàng. Với chiến thắng này đội tôi đã chắc chắn nên ngôi vô địch mà không cần biết kết của các trận đấu sau như thế nào. Bởi vì đội tôi đã bỏ xa đội xếp thứ 2 tới 12 điểm mà trận đấu chỉ còn 3 vòng nữa. Tức là các đội kiếm giỏi lắm thì thêm được 9 điểm nữa thôi. Nên vì vậy tôi đã chắc chắn vô địch. Bây giờ quan trọng là giải đấu cúp C1 này. Khi tôi bước vào vòng tứ kết gặp Man City, một ông kệ thực sự của bóng đá thế giới. Nhưng gần đây có vẻ họ đang hơi xuống phong độ. Để tôi đá thử trận này xem họ có xuống phong độ thật không nhé. Trong hiệp 1 này đội bạn sẽ là đội giao bóng trước, nhưng đội tôi lại có cơ hội trước. Zambo đã mạnh dạn tung ra cú sút từ ngoài vòng cấm nhưng quá dễ đối với thủ môn Edison. Phút thứ 32 đội tôi tiếp tục có pha phối hợp giữa Ramos và Jota, nhưng thủ môn đội bạn tiếp tục cản phá thành công. Tới cuối hiệp 1 Man City có cơ hội phản công. Con quái vật Haaland đã bật cao lên đánh đầu nhưng cú đánh đầu là quá dễ với thủ môn của Bồ Đào Nha. Sang hiệp 2 đội tôi đã đẩy cao tốc độ trận đấu lên. Và ngay phút thứ 48 Ramos đã có pha chuyền vào cho De Jong rất thoáng để anh ta có cú dứt điểm đánh bại thủ môn đội bạn mở tỷ số 1-0 cho Bồ Đào Nha. Tiếp tục phút thứ 61 tỷ số là 2-0 bằng pha sút xa phải gọi là kinh điển của Goncalves. Cú sút xa này có khi Donnarumma còn chịu ấy chứ. Tiếp tục phút thứ 75 đội tôi lại tấn công và lần này là Ramos và Jota phối hợp với nhau. Ramos truyền và nhiệm vụ của Jota chỉ là đệ bóng cận thành để ghi bàn nâng tỷ số lên 3-0. Và đó cũng là tỷ số cuối cùng của trận đấu này. Như vậy đội tôi đã vượt qua Man City rất dễ dàng để tiến vào tứ kết quả giải C1. Đồng thời tôi đã nhận được danh hiệu thứ 21 của mình với 150 chiến thắng. Nhưng điều đó không còn quan trọng, tôi chỉ cần đá tốt các trận đấu tới để giành cú ăn bà tiếp theo là quá ổn rồi. Và đối thủ trong trận bán kết của tôi đó chính là Inter Milan. Tôi lại gặp lại đội ở vòng bảng của mình. Và chắc chắn rồi, nhiệm vụ chiến thắng đã được đưa ra. Nhưng trước mắt tôi sẽ phải bước vào vòng đấu thứ 13 ở giải Division 2 gặp Alaves.
Đây chỉ là trận đấu thủ tục nên tôi sẽ thua nhanh và kết quả cuối cùng là 3-1 nghiêng về đội tôi. Bây giờ tôi sẽ bước vào trận bán kết quả cúp siêu cúp quốc gia gặp Lyon. Cặp bán kết còn lại đó là Monaco và Porto. Đây đều là hai câu lạc bộ mạnh nhưng trước mắt tôi cũng phải vượt qua Lyon trước đã. Phút thứ 10 đội tôi đã có của đá phạt. Pha đá phạt thực chất lại là một pha phối hợp và người đánh đầu cuối cùng là Mozart. Tiếc là bóng đã đi cao hơn khung thành một tí thôi. Tới phút thứ 22 bóng lại được đưa ra biên rồi chuyển vào nhưng trời ơi pha này Goncalves lại dứt điểm đi ra ngoài à. Tôi cũng chịu luôn. Phút thứ 27 Mozart đã không tìm bất kỳ ai nữa mà thực hiện một pha cướp mấy bóng từ trong chân hậu vệ đội bạn rồi đột phá dứt điểm ghi bàn. Mở tỷ số 1-0 cho Bồ Đào Nha. Đúng là siêu tiền đạo nhập tịch có khác he he. Sau khi nhận bàn thua đội bạn đã dồn lên tấn công. Vào phút thứ 39 họ có một pha dứt điểm nhưng không có vấn đề gì. Sang hiệp 2 đội tôi tấn công ngược trở lại và phút thứ 50 suýt nữa bàn thắng thứ 2 đã đến nhờ công của Guedes. Nhưng cú sút của anh ta đã đi chệch khung thành trong gang tấc. Tiếp tục tới phút thứ 53 lại là Guedes và Mozart phối hợp. Trời ơi pha này Mozart làm cái gì vậy? Sao không sút mà lại đi chuyền hay là cú sút bị Guedes chặn lại nhỉ? Trong thái độ của Mozart rất tức giận thì khả năng cao đúng là như vậy rồi. Tới phút thứ 58 Mozart lại có một cơ hội nữa sau pha phòng ngự không tốt của hậu vệ đội bạn. Nhưng có vẻ anh ấy cũng đã giật mình và sút bóng đi ra ngoài trong một tình huống mà thủ môn đội bạn đã vô ích. Phút thứ 68 đội tôi có một quả đá phạt góc và lần này phải nhờ đến anh Jota thì bàn thắng thứ 2 mới tới với đội tôi sau một cú đánh đầu phải gọi là như búa bổ. Sau đó đội bạn cũng có pha phản công. Fofana chuyển vào cho Lacazette. Anh ta liền thực hiện phá sút luôn nhưng đã không thể đánh bại được thủ môn đội tôi. Thấy có vẻ trận đấu khá dễ nên Josa đã làm những pha mạo hiểm nhưng kể cả như vậy đội bạn vẫn không ghi được bàn. Càng tới cuối trận đội bạn tấn công càng gắt cao nhưng bàn thắng thì vẫn không tới. Và kết thúc trận đấu đội tôi đã giành chiến thắng chung cuộc 2-0. Đây là một kết quả đủ để đội tôi tiến vào chung kết và đối thủ trong chung kết chính là Monaco, cũng là một câu lạc bộ đến từ Pháp. Bây giờ là vòng đấu thứ 14 của giải Division 2. Như tôi đã nói đội tôi đã vô địch nên tôi sẽ tung ra đội hình yếu của mình để chinh chiến. Đồng thời cũng toa đến cuối luôn để anh em xem đỡ mất thời gian. Và như vậy trong trận đấu này đội tôi đã giành chiến thắng chung cuộc với tỷ số 2-0 nhờ công của Ramos và Mozart. Bây giờ tôi sẽ vào trận bán kết gặp Inter Milan, một câu lạc bộ rất duyên nợ với đội tôi. Và với câu lạc bộ mạnh như thế này chả tội gì tôi không tung ra đội hình mạnh nhất của mình để chiến đấu cả. Phải quyết tâm tiến được vào trận chung kết C1 thì mới có cơ hội bảo vệ ngôi vương. Đội tôi sẽ là đội giao bóng trước trong hiệp 1 này. Và ngay phút thứ 10 bóng liên tục luân chuyển giữa các cầu thủ ở biên và được kết thúc bằng cú sút của anh Jota. Nhưng thủ môn đội bạn đã chơi rất cảnh giác. Sau đó là cuộc phạt góc bóng được truyền vào Bahikanya bật cao lên đánh đầu mở tỷ số 1-0 cho Bồ Đào Nha. Sau đó đội bạn thực hiện một pha phản công ngược trở lại nhưng đã bị đội tôi hóa giải một cách dễ dàng. Ở phút thứ 24 chỉ vài đường chuyền cơ bản đã giúp cho Silva đối mặt với thủ môn đội bạn nhưng cú sút không tốt nên chưa có bàn thắng tiếp theo. Tới phút thứ 30 tiếp tục là ở cánh trái bóng được chuyền vào. Silva bật cao lên đánh đầu và tình huống này rất bất ngờ là bóng lại đi vào lưới. Trời có tuyết rơi dày đặc nên tôi cũng không để ý kỹ là bóng đi vào lưới kiểu gì luôn. Kệ đi có bàn cho đội mình là được rồi hi hi. Sang hiệp 2 tuyết đã rơi ít hơn và sân đấu cũng nhìn rõ hơn. Nhưng mở đầu lại bằng một pha tấn công của đội bạn. Bóng đã chạm vào thủ môn đội tôi và chạm trúng xà ngang bay ra ngoài. Quá may mắn. Phút thứ 72 đội tôi đã trừng phạt đội bạn bằng một bàn thua thứ 3 nhờ công của anh Jota. Như vậy tỷ số 3-0 cũng là kết quả cuối cùng của trận đấu này. Người chơi xuất sắc nhất chính là anh Jota. Như vậy ở hai giải đấu còn lại là siêu cúp quốc gia và C1 thì đội tôi đã đều tiến được vào trận chung kết. Trong trận chung kết của cúp C1 đội tôi sẽ gặp Napoli, một câu lạc bộ khá mạnh của Ý. Nhưng mà nếu được chọn thì tôi mong sẽ gặp Chelsea hơn vì tôi đã từng là fan của chè xanh. Còn bây giờ trước mắt tôi sẽ phải bước vào vòng thi đấu cuối cùng của giải Division 2 gặp Porto. Và chắc chắn rồi đây lại là một trận đấu thủ tục nên tôi tiếp tục tua tới cuối trận. Và trận đấu này đội tôi đã giành chiến thắng 3-0. Một trận đấu quá dễ dàng khi đôi chân các cầu thủ được cởi bỏ thì những trận đấu như này đá rất thanh thoát. Và đây là màn nâng cúp của đội tôi trông rất là hoành tráng. Như vậy tại giải đấu Division 2 đội tôi không hề thua hoặc hòa bất cứ trận nào. Cả 15 trận là 15 chiến thắng quá ác liệt luôn. Sau đây tôi sẽ tiến vào trận chung kết quả cúp C1 gặp Napoli. Đội hình đội bạn đã không còn mạnh như cái thời mà còn ông Osimhen hay là ông Haha nữa. Bây giờ trông yếu hơn một chút nhưng tôi vẫn rất cẩn trọng tung ra đội hình mạnh nhất của mình. Vì đây là trận đấu cuối cùng rồi chả giữ bài vở làm gì nữa. Có gì thì phô hết ra thôi, tất cả chỉ vì chiếc cúp, chỉ vì ngôi vô địch và cú ăn ba tiếp theo của đội tuyển Bồ Đào Nha. Hai đội làm thủ tục rất nhanh chóng và gọn lẹ. Chiếc cúp trông cũng rất là đẹp và bóng loáng. Trong hiệp 1 này đội bạn sẽ là đội giao bóng trước và lần này họ đã ép sân đội tôi trước khi mà bị tôi ép sân trở lại. Nhưng những pha xử lý của họ rất là lóng ngóng. Nhờ vậy đội tôi có một pha phản công chớp nhoáng cộng thêm sự phòng thủ hời hợt của hậu vệ đội bạn đã giúp cho Ramos có tình huống đối mặt với thủ môn và tung ra cú dứt điểm chéo góc lạnh lùng mở tỷ số 1-0 cho Bồ Đào Nha.
Tiếp tục tới phút thứ 28 tỷ số đã là 2-0 sau pha độc diễn và dứt điểm của Silver. Có phải trận chung kết này khá dễ thì phải. Tới những giây phút cuối cùng của hiệp 1 lại là Silver một mình độc diễn dong bóng về phía khung thành đội bạn và tung ra cú dứt điểm tinh tế. Tỷ số là 3-0. Như vậy chả còn gì để xem ở trận chung kết này nữa rồi nên tôi đã tua đến cuối. Và kết quả chung cuộc là 6-0. Tôi biết rằng Napoli khá là yếu nhưng nhà phát hành cho họ vào chơi trận chung kết thế này thì mất cái tính chất quyết liệt của trận chung kết quá. Chứ 6-0 thì còn ai muốn đá muốn xem nữa, thà cho chè xanh của tôi vào còn hơn. Sau đó tôi nhanh chóng thiết lập lại đội hình và tiến vào trận chung kết quả siêu cúp quốc gia gặp Monaco. Tôi chỉ thay 1-2 vị trí so với trận chung kết C1 gặp Napoli, còn lại các vị trí khác tôi vẫn giữ nguyên. Có một điều đặc biệt là trong trận chung kết này tôi sử dụng đúng 11 con người của Bồ Đào Nha để đá cho nó ý nghĩa. Chiếc cúp vẫn thế, trông rất giống chiếc thần đèn của anh Ladin. Trong hiệp 1 này đội tôi sẽ giao bóng trước và cũng là đội có cơ hội trước. Anh Jota có một pha xử lý lại bỏ hậu vệ đội bạn nhưng cú sút thì không thể đánh bại được thủ môn của họ. Sau đó là cuộc phạt góc bóng được chuyển ra cho Goncalves ở tuyến 2. Tiếc là cú sút không thể đi qua được rừng hậu vệ của đội bạn. Tiếp tục là phút thứ 19. Anh Jota có một pha xử lý đẳng cấp giữa vòng vây của hậu vệ đội bạn để tung ra cú dứt điểm mở tỷ số 1-0 cho Bồ Đào Nha. Đang đà hưng phấn đội tôi càng tấn công mạnh mẽ hơn. Và ở phút thứ 29 anh Jota đã có cú dứt điểm nhưng bóng đã đi trúng vị trí thủ môn của đội bạn. Nhưng cú dứt điểm đó đã có tác động của hậu vệ đội bạn khiến anh ta nhận thẻ đỏ trực tiếp. Như vậy đội tôi có lợi thế rất lớn trong trận đấu này từ rất sớm. Còn người đá phạt là Ramos. Anh ta có cố dứt điểm rất tốt nhưng thủ môn đội bạn thì lại chơi không hề kém cạnh. Bóng đã được đẩy ra hết đường biên ngang và đội tôi có một cuộc phạt góc. Bóng chuyền vào rất vừa tầm bắt volley của anh Jota. Tiếc là cú bắt volley này đi hơi cao so với khung thành. Sang đến hiệp 2 đội tôi còn tấn công mạnh mẽ hơn. Bóng được chọc xuống biên cho Ramos. Và trong tư thế đối mặt với thủ môn tỷ số được nâng lên là 2-0, có lẽ lại là một trận chung kết hủy diệt nữa. Ở phút thứ 59 suýt nữa tỷ số là 3-0 sau cú sút chạm cột dọc của anh Jota. Sang tới những giây phút cuối cùng của hiệp 1 đội tôi lại có một pha tấn công tiếp theo. Người đang cầm bóng là De Jong. Cú sút là rất tốt nhưng thủ môn đội bạn còn chơi tốt hơn. Tới cuối hiệp 2 đội bạn lại có một pha phạm lỗi trong vòng cấm và lần này tôi vẫn tin tưởng Ramos. Anh ta thực hiện cú sút về góc của thủ môn nhưng đã không thành. Bóng này ra đúng chân của Inaco và anh ta đã bắt volley bóng sống. Của volley này quá đẳng cấp khiến thủ môn đội bạn đã bay người hết cớ nhưng vẫn không thể cản phá. Tỷ số là 3-0. Như vậy đội tôi đã lên ngôi vô địch một cách thuyết phục ở tại 3 giải đấu chứ không riêng gì giải đấu này. Một màn nâng cúp tuyệt vời nữa. Và có điều đặc biệt ở trong mùa giải này đó là cả 3 màn nâng cúp đều xuất hiện, chứ ở mấy mùa giải trước các màn nâng cúp lúc có lúc không. Và như thường lệ đội tôi sẽ có một trận giao hữu với đội All Star của giải đấu Division 2. Đội hình này trông cũng khá ok nhưng so với Bồ Đào Nha hiện tại của tôi thì chỉ là con tôm con tép mà thôi chứ làm gì có cửa ăn được. Bọn tôi lại xin chiếc cúp kia tiếp nhé, hi hi. Bước vào trận đấu đội tôi đã có pha tấn công đầu tiên. Bóng được truyền ra cho Ramos, sau đó anh ta truyền lại cho Zambo và cú dứt điểm của tiền vệ này là không thể cản phá. Tỷ số là 1-0 cho Bồ Đào Nha ngay phút thứ 6. Sau đó khoảng 10 phút đội bạn cũng có màn đáp trả nhưng có vẻ tiền đạo rồi bạn đã xử lý hơi vội. Chứ quả này giữ bóng lại rồi dong lên thêm một vài nhịp nữa thì cơ hội ăn bàn là rõ hơn. Sau đó đội tôi tiếp tục áp đặt thế trận và rồi Ramos có pha xử lý qua hai hậu vệ đội bạn cực kỳ tinh tế rồi tung ra cú sút nhẹ nhàng nhưng hiểm hóc để đánh bại thủ môn đội họ. Tỷ số là 2-0. Tới phút cuối của hiệp 1 đội tôi còn có một của Ben nữa nhờ công của Mozata. Và người thực hiện lại là siêu tiền đạo Ramos. Một cú sút rất nhẹ vào góc phải của khung thành nhưng thủ môn đội bạn không thể bắt được. Và kết thúc trận đấu tỷ số là 3-0. Người được định danh nâng cúp lần này đó chính là De Jong, người có đóng góp rất lớn trong mùa giải này của đội tuyển Bồ Đào Nha. Và như vậy tôi đã hoàn thành giải Division 2 với một kết quả không gì tuyệt vời hơn. Tại giải chính là Division 2 đội tôi đã giành 15 chiến thắng tuyệt đối, không hề có một trận thua hay hòa nào, qua đó vô địch sớm tới 4 vòng đấu. Còn tại cúp C1 trong trận chung kết gặp Napoli đội tôi đã giành chiến thắng giòn giã 6-0. Ở giải cá nhân thì vua phá lưới chỉ thua mỗi quả bóng vàng Dembele. Nói thua là không phải vì số bàn thắng là bằng nhau. Còn trong trận siêu cúp quốc gia thì đội tôi giành chiến thắng 3-0 trước Monaco. Các giải cá nhân cũng được cầu thủ đội tôi thâu tóm hết. Và như vậy là quá mãn nhãn rồi. Ở các phần tiếp theo đội tôi sẽ được lên chơi ở giải đấu cao nhất trong game này. Và giấc mơ vô địch uống cúp của Bồ Đào Nha không còn xa nữa đâu. Nên các bạn hãy hóng chờ những phần tiếp theo trong hành trình này của tôi nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại, bye bye. Subscribe vào YouTube ấy, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok, nhớ subscribe kênh, cảm ơn các bạn rất